Mình đã chính thức dọn qua nhà mới. Hổm rày bận rộn quá nên là hôm nay mới chỉnh sửa xong video. Hello mọi người, mình là Mỹ Xuyên nè. Giờ thì mình đang set up lại góc làm việc của mình. Mình rất là thích cái góc làm việc cũ nên là mình sẽ set up lại mọi thứ thật giống với lúc trước. Xong rồi giờ thì cùng mình unbox món hàng đầu tiên sau khi dọn qua nhà mới nha. Mình đặt mua 2 đôi dép mang trong nhà cho hai vợ chồng của mình. Ở trong nhà thì mình rất là thích mang mấy đôi dép dẻo dẻo mềm mềm giống như vậy nè. Đi nhẹ chân, êm chân mà không sợ bị trơn trượt. Mang trong nhà tắm cũng rất là phù hợp vì có cái lỗ thông thoáng nên dép có bị ướt cũng khô rất là nhanh luôn nha. À suýt nữa quên, mình sẽ cho mọi người xem lại góc làm việc của mình sau khi set up lại nha. Hiện tại thì còn thiếu nhiều thứ, sắp tới thì mình sẽ trang trí thêm nữa. Ai có kiểu decor nào xinh xinh thì chia sẻ mình với. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của mình. Hẹn gặp mọi người ở video tiếp theo nha. Bây giờ thì bye bye.